Đây là tôi download rồi ha. Thì đầu tiên là tôi sẽ gỡ hết ra cái mà có sẵn trong Ubuntu là cái này. Rồi bây giờ mình sẽ cài cài vô nè. Đây là cài cái có sẵn của Ubuntu. Đối với cái của tôi thì nó nằm ở local. Đây đó, câu lệnh là vậy. Đây câu lệnh là vậy ha. Mình sẽ chạy hai cái đồng thời luôn. Đây là cái B của tôi ha. Còn cái của họ, cái gốc của họ nè. Đây mọi người, đây cái khi mình soi mình thấy là đây là cái của tôi, là cái fork là cái của tôi. Là mình chờ một tí ha, mình chờ một tí là mình sẽ thấy là cái thời gian mà ăn CPU á, cái thời gian mà xài CPU của cái bản gốc á là nó nhiều lắm. Chừng tí thôi là nó sẽ lên gấp đôi à. Tổng thời gian xài CPU nó sẽ tăng rất là nhanh, mọi người thấy không? Còn cái app của tôi là cái của tôi là khi nào mình hiển thị á, nó mới ăn CPU, khi nào mình xài ít lắm, ít xài CPU lắm. Đó, mới sơ sơ ha, mới chạy một tí xíu thôi là thời gian ăn CPU của bản gốc á là nó gấp đôi rồi, muốn gấp đôi rồi đó. Thì ban đầu á là mình cài, mà khi mình mới vừa cài cái app này vô á là cái tên của cái cảm biến á là nó sẽ theo cái driver của cái cảm biến thôi. Thì nó đặt tên ẩu lắm, thì mình phải đặt tên lại, mà đặt tên lại nó mới đẹp được. Thì cái bản của tôi là một á là CPU nó sẽ ít ăn CPU hơn. Thứ hai nữa là tôi fix cái lỗi mà memory leak á, lỗi rò rỉ memory á, là đảm bảo mình xài lâu, mình xài mấy tiếng hay 20 tiếng á, là đảm bảo nó phải tốt hơn. Tại vì tôi xài cái bản gốc xong rồi tôi thấy nhiều vấn đề quá nên là tôi mới nhảy vô, tôi fix cái này xong rồi sẵn tôi sửa lung tung luôn. Chẳng hạn như cái bản của tôi này đây ha, cái bản của tôi là cái độ C, cái độ của nó là nó phải xuống hàng. Còn mà cái gốc của họ là họ để trên một hàng luôn, nên là cái phần đồ thị nó không có nhiều. Dòm thấy nó không nhiều mà dòm thấy chướng chướng mắt. Với một cái nữa là khi mà bấm nút trái vô cái khu vực đồ thị này nè, bấm nút trái là nó không có mở menu, mà phải bấm nút phải mới mở menu. Còn cái của họ là bấm cái nút nào nó cũng mở menu á. Đối với cái này thì mình sẽ kéo, mình có thể kéo cái đồ thị nè, mình sẽ để chuột hai chỗ này. Đó, mình để hơi đó, kéo qua kéo lại đồ thị nè, kéo đồ thị. Còn đây là mình sẽ đặt tên là mình vô đây. Chẳng hạn như đây mình đặt tên là hiện tại là nó đặt tên theo cái name của do cái LM sensor á, là cái thằng đó nó trả về sao là mình ấy lại. Thì hiện nay cái tên con chip á là con chip này thì mình sẽ Google. Thì khi mình Google á là mình sẽ biết đây là cái con RAM. Thì mình đặt đại đây, nó là con RAM, nó là con RAM 1. Còn đây á, là con nè, chip á, là AMD CPU. Nên mình đặt tên nó lại là nó phải có cái bước này, làm cái xài cái này là phải có cái bước này. Xài Linux á, hàng miễn phí phải xài kiểu gì. Còn như đây á, là còn cái này là GPU ha, thì mình đặt tên thành GPU. Rồi bấm cái ha, rồi nó đổi tên rồi nè, CPU nè với GPU nè. Cơ bản là vậy. Mình cứ đặt tên, chẳng hạn như cái này là mình cứ Google á, Google cái chữ này là mình biết con chip này hình như là cái con lan, cái con lan. Đây là con RAM nữa nè, đây là con RAM. Còn là mình bây giờ thấy chữ NVMe nè, tức là nó là SSD thôi, SSD. Thì cái SSD này là nó tới mấy cảm biến nữa. Cái combo size tức là theo tôi hiểu là nó là tổng, nó là tổng cái bucket á. Tùy theo cái loại SSD của SSD là nó tới một một cảm biến, có cái SSD tới hai cảm biến. Mình dòm chip này ha, mình dòm chip là biết xem nè, cái khe nó tính theo cái này cũng là lan nè, cũng lan á, lan 2. Đây này NVMe thì nó là SSD. Cái combo size là làm như nó là nhiệt độ trên tổng hợp. Đây là nhiệt độ của một mặt, hai mặt, mặt một và mặt hai của cái con đó. Rồi hang đó bây giờ nó ra rồi nè. Thì đây là cái app nó chỉ lấy nó app hiển thị thôi,
chứ còn giá trị là do một cái library kêu là LM sensor. Đây nó LM sensor nè, là cái library này nó trả giá trị thì mình ấy thôi. Thì cái tên đầu gốc của nó cũng là do cái library này trả về, nó lung tung chứ. Sensor thì mình có thể chọn là thời gian lấy dữ liệu bao nhiêu lần, mấy lần đến 1 giây. Đồ thị thì mình sẽ lưu trữ là bao nhiêu, 30 phút nè. Cứ mỗi 1 giây thì vẽ 1 lần. Chọn đơn vị nè. Cái này chắc để làm giao diện tiếng Việt. Để tôi làm bản giao diện, hiện nay là cái app này chưa có giao diện tiếng Việt. Còn đây là cái sensor table, mình có thể là cho nó bên trái và bên phải nè. Left nè. Đó. Top nè. Đây là bottom nè. Đó. Cái list này là mình có thể cấu hình được hết luôn ha. Cấu hình được hết. Cho nó hiển thị hay không hiển thị được hết. Đây là cái trang của tôi ha. Thì mình sẽ download. Mình cái OS nào thì mình download cái file đó.